Xin hãy thôi nuối tiếc nhiều
dừng đi từ từ để mượn quay. Từ từ rồi, ok đi. Rồi, từ từ. Ở đó, đừng đó. Từ từ, để cho anh lên nè. Ok, lên. Chỉ là cái cớ để cho ta quen với cảm giác của nỗi nhớ. Đâu có ai dễ để mà quên được một người nhìn áng mây trên bầu trời. Là thêm lên nữa. Không lại hết chân. Đó. Ok. Ta đã cố gắng để nỗi buồn nó qua mau. Đến phút cuối cùng sau tất cả những điểm đau thì hai ta đã thay đổi nhưng lại dành cho người sau. Ta có thể nhớ và ta cũng có thể quên, nhưng có lẽ mọi thứ nên chỉ ở bên trong suy nghĩ, sâu trong trái tim, chứ một phút nào lặng im để cảm xúc để nhiều thêm cùng màn đêm nhẹ. Em công ty đã nặng hết rồi. Nó đưa bà Thảo vào mùng. Công ty là người ta xem xong rồi làm Samsung, người ta làm Samsung luôn. Rồi ăn cái bánh này nè, ăn bánh này được. Đó là công ty Hàn Quốc. Dạ, hai cái rồi đó. Kệ nó đi, ai đây biết nữa. À của mình, cái này là của mình, sáng mình ăn của ai đấy, không biết. Bà Thảo tội ơi, sáng giờ mời bánh chứ không ai quan tâm luôn. Cái kia là mời Hiếu ngay, mời Công luôn, mời ăn hết đi. Bánh sườn không có bút xe, bà Tâm mời mày đâu. À, chị mời chị đi đưa chứ đâu phải em đưa. Không phải. Em ăn bệnh rồi chứ em nó em xíu xíu nước là nó. Để tâm tội ăn chứ có kèo không? Có kèo mút. Không, kèo mút thôi. Tầm mới mút cái chục đấy. Em nuốt á. Công không biết được rồi. Công cái gì nó mặn mà một chút. Đấy là bác của chúng nó. An tâm đi, thì ngày mai nó cũng hết à. Mình cố gắng mình mang được nhiều mà. Bữa mình đi cực đông thì để kia cảm giác mình nguyên một cái tạp hóa đi, mình cần được mà lo. Mậu đừng nói à. Ngược quá phía em xíu. Lên ngược lên rồi. Quá phía em xíu. Quá phía bên em ạ. Quá bên này, quá này, nhìn qua em này. Ngược lên. Thần thơi coi nào. Thoải mái đi. Từ từ. Này, giờ em lên đi. Nhìn lùi em cả rồi xong đi tiếp. Nhìn lùi phạt xong đi lùi đi, không đi tiếp đi. Chạy bên này, chờ. Lên đi, cứ lên rồi quay lùi lại. Rồi. Anh tự tìm giữa trong mình một khoảng lặng để thấy tâm hồn này được thoải mái hơn. Khi còn tim này vẫn không thể đủ ấm vì giờ cũng chẳng còn được cái ôm. Được có bao tháng ngày để bụi tình bám đầy. Liệu có buồn nào hơn khi tim em sẽ lối? Sao không dừng lại ở ngay bậc thang ấy, dịu dàng dựa vai và nghe anh khẽ nói rằng em. Ta đã đi qua bao mưa nắng rồi, giờ ở cùng anh là cô đơn hay vắng người. Lòng tiếc nuối về từng giây phút cuối cũng chẳng còn được ngắm ở môi em thoáng cười. Cơn mưa tháng 10 giữa thành phố, nhìn giọt sương tan bên chiếc lá rơi. Ta đã từng như những đôi chim trời vô tình chạm mặt bỗng chốc lại hóa đôi. Hơi gió mây ngàn đưa tình anh đi cùng em qua giấc mơ, với nắng êm đềm dù mình nghiêng bên thầm cây thu sắc sơ. Ủa, tại đây thôi à? Không phải lên đỉnh à? Nụ cười tỏa sáng thấy gió lùa nhẹ tóc em ngang vai, chỉ khi lúc đó sẽ thấy lòng bình thản cùng một thằng đàn ông đã yêu bằng tình cảm. Từ chợt dừng chân là nghe tiếng nhịp phố đã đến nhiều khoảnh khắc từng qua bao dịp đó. Dù có những câu chuyện khiến lòng mình buồn thêm thì đó là kỷ niệm anh vẫn còn trân trọng. Có bao tháng năm lặng nhìn bên ánh trăng vẫn nghe thấy tiếng cười. À, dưới có cái lãng đẹp chưa ạ? Nhà vệ sinh. À, dưới có cái giếng nè. Có cái giếng. Ui, ở dưới rầm rầm đẹp chứ. Ê, mát hơn ở trên đó phải không?
lên lên luôn đấy. Ghê thầy, thầy kiểu ghê rồi đó. Đá vợ, đá vợ. Tại vì sao tìm đâu cho nhau nói riêng, em giờ đã có ai cạnh bên khác, cớ sao còn buồn vì từ người có nói trước được đâu. Gì mọi người nào? À, kêu mọi người dậy ăn sáng này. Nói gì mà nói? Tầm này, tầm này nó có múc đánh ấy. Có nhiều mệt. Giận đoan hay cúc xúc đây. Cúc ghê. Đó nghe rồi, thả hết rồi dừng nha. Đi đi đi. Đau mong ơi, đau mong ơi. Má thiệt chứ mình. Má mình tính mình nói có sao không mà thấy mọi người cười to quá. Nhưng mà công nhận đồng đội hay thật. Đồng đội không hỏi có sao không mà toàn là cứ. Thằng em nó tiếp đất nguyên cái mông luôn. Máy mà tiệm bóc bông móng ấy. Thậm chí là em té không em cười mà. Nói gì hết, ai ám ga hết.
con, mua con. À đủ. Và bầu trời trên đôi mắt em còn trong đôi mắt ngày trở gió. Nhắm mắt ngã vào lòng thành thị, anh nghe tiếng cò như nhịp thở phố. Bao năm qua đi qua bao nơi, đôi chân lạc loài đường đời rẽ lối. Này cô gái ơi, chuyện đôi mình đã bao giờ em từng kể tới nơi anh quay về. Thành phố buồn này nhắc chuyện xưa sao còn khúc mắt. Trái đất có với thêm bao nhiêu vọng, em với anh vẫn là nút thắt. Chắc gặp lại sẽ là ngày đời mọi người bắt mặt ngài giữa đời thường trôi. Đời mọi người luôn. Đã bao lâu từ ngày em không còn chung đường tôi. Và anh ước có thể vượt thời không, đôi chân lãng du về một chiều rãnh rõ. Bình yên vì mình ngồi cạnh nhau, hương cà phê thơm nơi góc quán nhỏ. Rồi ngày tháng trong vùi tuổi xanh, đem theo cả tình yêu đầu đời. Con tim ngày nó chỉ